Năm 2022, sau quá trình dài truy vết, Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị từ Campuchia đã phát hiện một đường dây ma túy vận chuyển hơn 69 kg ma túy các loại. Số ma túy này được vận chuyển từ Campuchia theo hướng Tây Nam vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ. Trong số các đối tượng bị bắt có Nguyễn Anh Bảo Quốc, chịu trách nhiệm nhận ma túy và giữ kho tại địa bàn quận Bình Tân. Đối tượng Quốc khai là nhận được sự chỉ đạo của một đối tượng được gọi là Bà Cô, hay còn có mật danh khác là Colombia. Cục điều tra nhận thấy có sự tương đồng giữa Colombia với một đối tượng trong chuyên án 128T do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy truy nã. Đến thời điểm hiện tại vẫn chưa bắt giữ được. Người đó là Vũ Hoàng Oanh, hay còn gọi là Oanh Hà, 67 tuổi, quê Hải Phòng. Oanh Hà nhẵn mặt với bảng thành tích phạm tội từ buôn bán ma túy đến tổ chức cờ bạc. Sau khi bỏ trốn thành công vào năm 2018, Oanh Hà bị lực lượng chức năng truy nã cả trong lẫn ngoài nước. Suốt khoảng thời gian này, bà ta vẫn tiếp tục hoạt động đường dây mua bán ma túy từ Tam Giác Vàng về Việt Nam. Theo báo Công an Nhân dân, Oanh Hà đã di chuyển tới nhiều quốc gia khác nhau trong khu vực, thay đổi danh tính và tạo dựng nhiều vỏ bọc mới để tránh sự truy bắt. Bà ta thường không xuất hiện trực tiếp tại những điểm nhạy cảm, mà chỉ đạo mọi hoạt động từ xa thông qua những người thân tín. Liệu bà trùm Oanh Hà và người phụ nữ có biệt danh Colombia có phải cùng một người? Hành trình lần theo dấu vết đường dây mua bán ma túy của công an đã diễn ra như thế nào? Quý vị đang nghe podcast Hồ sơ tội ác trên VN Express, nơi nhìn lại những vụ án nghiêm trọng trong lịch sử hình sự Việt Nam, xuất bản vào trưa thứ 6 hàng tuần. Theo Tuổi Trẻ, kể từ tháng 9 năm 2022, đối tượng Nguyễn Anh Bảo Quốc được Colombia chỉ đạo thuê kho tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, làm địa điểm tập kết các hộp số ô tô cũ. Quốc là một trong những trợ thủ đắc lực của đường dây buôn ma túy xuyên biên giới. Tuy làm việc trực tiếp với Colombia qua mạng xã hội Signal, nhưng Quốc không hề biết rõ danh tính của người phụ nữ này. Thời gian đầu, khi Quốc mới làm việc cho Colombia, Quốc được thuê đi giao ma túy cho nhiều người trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, với tiền công mỗi chuyến là 20 đến 30 triệu đồng. Sau này, khi được bà trùm tín nhiệm, Quốc được chỉ đạo điều hành nơi tập kết kho ma túy tại quận Bình Tân. Theo điều tra ban đầu, đối tượng Võ Văn Hậu vận chuyển các hộp số ô tô cũ có chứa ma túy từ nước ngoài về thành phố Hồ Chí Minh cho Quốc. Tại kho hàng, Quốc thuê Nguyễn Thành Thắng và Đỗ Thế Phong tháo các hộp số để lấy ma túy, rồi giao cho các khách mua xỉ trên địa bàn. Bên cạnh kho hàng của Quốc tại thành phố Hồ Chí Minh, ma túy còn được vận chuyển cho một đơn vị vận tải, rồi tiếp tục chuồn ra Hà Nội cho một đối tượng tên Phạm Thế Anh. Đầu mối này tiếp tục mang ma túy ra Hải Phòng tiêu thụ. Số ma túy nhận nhiều nhất trong các lần giao dịch là 51 kg. Ngày thực hiện phi vụ này là 13 tháng 9 năm 2022, khoảng 10 giờ sáng. Một tài xế xe tải chở 4 hộp số ô tô giao cho Quốc. Lô hàng là 48 gói ma túy đá và 10 bánh heroin. Quốc lấy 20 gói, tổng khối lượng là 20 kg ma túy đá để riêng vào một thùng. Colombia gửi cho Quốc hình ảnh tờ tiền 20.000 đồng có số đuôi 352 dùng để làm mật khẩu giao nhận và số điện thoại người nhận. Quốc bảo đàn em chở thùng ma túy đi giao. Phía bên mua hàng cũng cử người đi lấy, dặn chia tờ tiền 20.000 đồng có đuôi 352 để khớp ám hiệu. Khoảng 13 giờ cùng ngày, khi hai đối tượng đang thực hiện hành vi mua bán thì bị công an tóm gọn. Lúc này tại kho, Quốc và đàn em cũng bị công an bao vây khi đang xếp số ma túy còn lại vào 3 thùng các tông. Tài xế xe tải được xác định 2 lần chở thuê các lốc máy từ Long An về thành phố Hồ Chí Minh cho một người đàn ông sống ở Campuchia. Song không biết trong các lốc máy có ma túy nên không bị xử lý. Theo báo Công an Nhân dân, cơ quan chức năng thu giữ 30 kg heroin và ma túy tổng hợp, 8 lốc máy ô tô và dụng cụ tháo lắp. Ngoài ra còn bắt giữ được thêm nhiều chân rết và thu giữ 20 kg ma túy các loại. Tuy nhiên, trong suốt quá trình mua bán trên địa bàn,
Quốc vẫn không biết gì về Colombia. Sau này, trong quá trình điều tra, nhận dạng, Quốc xác định Colombia chính là bà trùm Oanh Hà. Trung tá Lê Hồng Tùng, Phòng 4, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an, chia sẻ trên An ninh TV. Qua đó thì chúng ta đã xác định được là đối tượng là Vũ Hoàng Oanh, tự là Oanh Hà. Thì đối tượng này thì có liên quan tới một số chuyên án mà cục C4 đã phá ở thời gian trước đây. Thì đối tượng này được xác định là chủ mưu cầm đầu để mà có thể thuê người vận chuyển ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ. Sau khi chặt đứt các chân rết tại thành phố Hồ Chí Minh, ban chuyên án tiếp tục cử gần 100 công an tiến hành tổ chức vây bắt trên địa bàn thành phố Hà Nội và Hải Phòng nhằm truy tận gốc đường dây ma túy xuyên biên giới, đặc biệt là vây bắt bà trùm ma túy Oanh Hà. Ngày 23 tháng 9 năm 2022, thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Cục Cảnh sát điều tra về ma túy phối hợp cùng đại diện Bộ Công an tại nước ngoài và các lực lượng chức năng nước bạn bắt giữ Oanh Hà cùng đồng bọn. Thượng tá Phan Văn Huân, Phó trưởng Phòng 4, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chia sẻ: bắt được đối tượng Oanh Hà, chúng tôi đấu tranh khai thác ngay tại chỗ thì đối tượng hoàn toàn không nhận gì. Tuy nhiên, với những tài liệu chứng cứ chúng tôi đã thu thập được, kết hợp lại những cái thông tin chúng tôi thu được khi bắt và khám xét đối tượng, thì về sau này đối tượng mới chịu cúi đầu trước cơ quan công an. Nhiều người đã quen với cái tên Oanh Hà, bà trùm ma túy đất cảng. Bà là em gái của Dung Hà, cũng là một bà trùm đã bị đàn em của Nam Cam thủ tiêu tại thành phố Hồ Chí Minh. Oanh Hà thường xuyên bị bắt vì các hoạt động phạm pháp, cờ bạc và buôn bán ma túy. Cụ thể, Oanh Hà từng bị bắt trong chuyên án ma túy năm 2002 và bị tuyên án tử hình vào năm 2004. Tuy nhiên, vì có nhiều đóng góp cho việc phá án và mang thai trong quá trình thụ án, Oanh Hà được giảm án thành chung thân. Đến năm 2009, bà được đặc xá vì có thái độ chấp hành tốt và thụ án ít nhất 1/3 thời gian hình phạt tù có thời hạn. Sau khi ra trại, bà trùm lại quay lại với đường dây mua bán ma túy với quy mô lớn hơn và tinh vi hơn. Năm 2010, khi tổ chức sòng bạc cực lớn ở Bà Rịa Vũng Tàu, Oanh Hà và hàng chục người có hung khí bị Cục Cảnh sát hình sự bắt giữ. Khi ra tù, bà trùm tiếp tục bị bắt khi tham gia sòng bạc tại tỉnh Lâm Đồng. Sau 2 năm thụ hình, Oanh Hà chuyển khu vực hoạt động qua cửa khẩu Thomos thuộc Campuchia. Tại đây, bà thuê sảnh lớn ở Casino 666 gần biên giới Việt Nam để tiếp tục tổ chức đánh bạc và mua bán ma túy vào năm 2018. Tháng 4 năm 2018, Oanh Hà thuê 2 căn nhà cho gia đình Trần Văn Cường, 37 tuổi và Vũ Quang Trung, 61 tuổi ở. Hai đối tượng này được Oanh giao cho chiếc ô tô làm phương tiện đưa ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh. Cứ 5 ngày, Cường và Trung lại vận chuyển từ 4 tới 8 kg hàng đá một lần. Số ma túy này Cường và Trung đem giao cho khách theo sự chỉ đạo của Oanh Hà, hoặc đem về nhà cất giấu chờ mối lấy. Tiền mua bán ma túy, Cường tìm cách chuyển ra nước ngoài cho bà chủ. Ngày 24 tháng 5 năm 2018, Bộ Công an phát hiện một lượng lớn ma túy và thuốc lắc tại nhà một chân rết trong đường dây tại quận 12. Từ đây, trinh sát đã lần ra dấu vết tên Cường. Tổng cộng, đường dây của Oanh Hà mua bán gần 100 kg ma túy các loại, thu lợi hàng chục tỷ đồng. Riêng đối tượng Cường tham gia mua bán 82 kg ma túy. Khi nắm rõ hoạt động của băng nhóm Oanh Hà ở thành phố Hồ Chí Minh và các đại lý tại Campuchia, Bộ Công an phối hợp cảnh sát Campuchia ập vào sòng bạc này bắt giữ nhiều người. Tuy nhiên, bà trùm ma túy được đàn em hậu thuẫn đưa ra cửa sau bỏ trốn bằng xe máy. Liên quan đến vụ việc, 5 đối tượng bị tử hình, 2 đối tượng chịu án chung thân. Oanh Hà sau đó bị Bộ Công an ra quyết định truy nã trong nước và quốc tế. Vừa trốn truy nã, bà trùm Oanh Hà vừa tiếp tục gây dựng lại đế chế ma túy của mình. Oanh Hà tìm cách trốn ra nước ngoài, lưu trú tại Campuchia, làm giấy tờ giả và bắt đầu thu nạp đàn em dưới trướng. Đây đều là những đối tượng cộm cán, có nhiều tiền án tiền sự. Sau khi thu gom đủ nhân lực, Oanh Hà lên kế hoạch tuồn ma túy từ khu Tam Giác Vàng, Lào, Thái Lan, Myanmar về Việt Nam. Chân rết của bà trùm cũng lan dài những khu vực lân cận tại Campuchia. Để lẩn tránh sự truy bắt của cơ quan chức năng, Oanh Hà liên tục di chuyển, đổi chỗ ở và thậm chí bay đến nhiều quốc gia trong khu vực, thay đổi danh tính hòng tạo ra vỏ bọc mới, đánh lừa cơ quan điều tra. Bước đầu, Oanh Hà trực tiếp thuê một người tên Nam vận chuyển ma túy trong nước.
Từ tháng 6 năm 2019 đến cuối năm 2019, Nam sang Campuchia nhận heroin rồi vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh cho khách. Sau đó Nam rủ bạn gái và 2 người bạn cùng thực hiện phi vụ. Tổng cộng nhóm này vận chuyển 34 bánh. Để tránh khỏi sự kiểm tra của cảnh sát, bà trùm Oanh Hà trực tiếp dùng băng dính cuốn vào bụng của những người này, mỗi người 2 bánh heroin. Riêng với bạn gái của Nam, do đang mang thai nên Oanh đã tạo thêm ngăn phụ ở đáy túi xách và cho 2 bánh heroin vào trong. Sau lần giao dịch chót lọt trên, nhóm người này tiếp tục nhiều phi vụ. Để tránh bị phát giác trong quá trình vận hành đường dây ma túy, bà trùm đã sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi, chẳng hạn như giấu hàng trong các lốc máy ô tô. Các lốc máy ô tô được chọn đều đã qua sử dụng và không có vẻ ngoài khả nghi. Sau khi giấu ma túy bên trong, những lốc máy này được vận chuyển về Việt Nam qua các kênh vận tải chính thức. Tổng số các hộp số ô tô cũ được các đối tượng vận chuyển chót lọt từ Campuchia về Việt Nam là 129 hộp, mỗi hộp khoảng 50 kg ma túy. Cơ quan chức năng xác định, từ năm 2019 đến năm 2022, đường dây này đã vận chuyển hơn 700 kg ma túy. Theo cơ quan điều tra, tổng số tiền giao dịch khoảng 1.400 tỷ đồng. Theo nội dung cáo trạng, từ năm 2019 tới 2022, Oanh Hà tổ chức chỉ đạo đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam, tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Nam Định, Hà Nội và các tỉnh lân cận. Ngoài ra, trong thời gian ẩn náu tại Campuchia, Oanh Hà sử dụng nhiều sim điện thoại từ các quốc gia như Anh và Mỹ để liên lạc, ra lệnh cho đàn em. Trong quá trình trao đổi khi mua bán, bà dùng tên giả và cải trang để tránh bị nhận diện. Mỗi thành viên cộng cán trong mạng lưới ma túy được bà đặt cho những biệt hiệu như ốc, vít, mẩy, tép, búa, kìm. Việc này nhằm che giấu danh tính thật, phòng trường hợp cuộc gọi bị nghe trộm. Đồng thời bà cũng liên tục thay đổi phương thức vận chuyển ma túy để tránh sự theo dõi của cơ quan chức năng. Oanh Hà và đàn em còn dùng mạng xã hội Signal với các tên mã như Colombia, Moscow hay Moscow Russia để liên lạc và phân đoạn đường dây, hạn chế tối đa nguy cơ bị phát hiện. Sau nhiều năm hoạt động, cho đến khi bị bắt, mạng lưới của Oanh Hà trở thành một trong những đường dây ma túy lớn nhất khu vực. Theo báo Công an Nhân dân, sự kiện bắt bà trùm Oanh Hà được xem là một bước tiến lớn trong cuộc chiến chống ma túy tại Việt Nam. Đường dây lần này của bà trùm đã khiến 34 bị can liên lụy. Giờ đây, 35 đối tượng, bao gồm bà trùm Oanh Hà, phải đối diện với bản án nghiêm khắc của pháp luật cho tội ác kéo dài trong nhiều năm của mình.